Rồi đây là cái thùng của cái máy khoan từ VV45, mở ra kiểm tra nha. Rồi trong này có cái bình dầu bảo dưỡng máy nè, hướng dẫn sử dụng, đầu kẹp dao cắt, dây an toàn, đây, các cái tay nắm để mà gắn vô máy khoan từ, dây an toàn. Đây, cái này là cái bảo vệ, để lôi cái máy ra kiểm tra. Đây, máy hiệu Boabo, model là BB45. Đây là hai cái dây an toàn thì mình sẽ khi làm việc trên cao thì sẽ gắn vào đây. Hai cái này cột khi mất điện thì có gì nó giữ lại. Đó, tránh trường hợp là rơi xuống đầu. Rồi. Rồi, các cái phụ kiện kèm theo máy thì đây. Thì đây là cái tay quay này, mình sẽ gắn vô trong này. Gắn 3 cái tay quay vô để mình làm. Rồi, 3 cái tay quay này mình sẽ quay cái máy lên xuống. Dạng cho cứng vào nhé. Đây mình làm thử dạng sơ sơ thôi. Rồi. Thì đối với những cái mũi khoan ruột gà côn thì mình sẽ gắn trực tiếp vào chỗ này, đút thẳng vô. Khi mà xài xong thì muốn tháo cái mũi khoan ra thì mình sẽ xoay cho đúng khớp ở đây, và mình sẽ dùng cái cây này để mình gõ một cây thì nó rớt cái mũi khoan ra. Còn trong trường hợp mà xài mũi khoan từ thì nó sẽ có cái đây, cái đầu kẹp mũi khoan từ. Anh cứ để máy xa xa ra không được. Đây là cái đầu kẹp mũi khoan từ. Thì mũi khoan từ của mình nó sẽ có cái dạng như thế này. Đây là cái mũi khoan từ báo bo. Chiều sâu cắt được là 50. Thì mình muốn gắn cái mũi khoan từ thì ở đây là đầu côn rồi thì mình sẽ gắn vô đây, còn cái này thì gắn vô trong cái này gọi là áo bao mũi khoan từ hay đầu kẹp mũi khoan từ. Thì gắn nó thì mình sẽ sử dụng cái bộ lục giác kèm theo máy đây. Mình tháo hai con ốc lục giác này ra. Nó lục giác này ra mình gắn trong đây. Hai cái này gọi là hai cái xài lóc. Bỏ vào ngay cái vị trí vuông góc của ốc mình xếp lại. Rồi, siết chặt lên. Thì cái mũi sau khi gắn xong thì mình có thể gắn vào trong máy của mình. Rồi. Gắn ép nó một tí thì nó sẽ dính lại. Còn tháo ra, khi mà tháo mũi ra thì mình sẽ xoay như thế này. Rồi, ngay cái cây này để vô. Đấy là thì cái mũi nó có một cây đó là cây tì định tâm, thì khi mà mình muốn xác định tâm thì mình sẽ gắn nó vào bên trong để mình muốn xác định cái tâm của cái lỗ. Đây,
bỏ vô thì cái cây này khi mình khoan làm việc thì nó sẽ xác định cái tâm, mà trong quá trình làm việc thì cái này nó sẽ thụt lên trên. Rồi, mình gắn vô lại. Rồi, mình gắn vô lại. Rồi, bây giờ cái mũi mình có thể xác định được tâm. Tâm ở đâu thì mình xác định theo đó. Tâm gắn vô rồi đó. Thì ở đây nó sẽ có cái chỉnh tốc độ. Mình có 2 cấp tốc độ. Khi mà mình chỉnh tốc độ thì mình sẽ nhấn nút vào. Ví dụ như tốc độ 1 thì nhấn xuống này xuống, tốc độ 2 thì nhấn kéo lên. Và coi thử như thế này là trường hợp nó chưa có dính số này. Thì mình chỉnh tí đó, rồi nó dính số là nó đã ăn rồi đó. Thì nó sẽ có 2 cấp tốc độ như thế này. Thì khi mà làm việc với phân từ thì lưu ý một cái là cái viên tôn này lúc nào cũng phải trên 10 ly, nó mới đảm bảo được cái lực từ hít. Nếu mà tôn mỏng quá thì nó sẽ không có đủ lực hít, thì trong quá trình làm việc thì nó có thể là nó hở cái bằng từ lên. Mà cái bằng từ là đặc điểm khi mà nó hở lên, nó không có đóng kín thì nó sẽ sinh ra sinh nhiệt và nóng vào cháy cái đế từ này. Thì cái đế từ này rất là mắc tiền. Lưu ý nữa là không có được để cái máy này trên cái sàn đất như thế này, sàn đất hay là gỗ, đây là vật liệu không có nhiễm từ, mình mở từ lên thì lúc đó nó sẽ làm hỏng cái đế từ này ngay. Thì bây giờ mình cắm điện vô, mình thử cái máy. Thì ở đây nó có cái muốn làm việc thì đầu tiên vô mình phải mở cái nút từ đây, mở từ lên. Mở từ lên là cái máy nó sẽ hít rất là cứng vào trong cái tấm kim loại này. Rồi bây giờ mình có thể cho máy nó chạy. Thì trong quá trình làm việc nó có 2 cấp tốc độ nên mình có thể là thay đổi cấp tốc độ tùy ý. Giờ mình có thể chỉnh lại tốc độ. Rồi. Trong quá trình làm việc thì mình có cái bình nước kèm theo này, thì mình sẽ bỏ nước vô. Mình có cái nước làm mát thì mình sẽ bỏ vào đây làm mát để cho nó khoan cho nó tốt. Còn trong trường hợp mà sử dụng mũi khoan ruột gà thì mình sẽ gắn trực tiếp mà không cần dùng cái này. Mình có thể tháo mũi này ra. Rồi. Nếu mà mũi khoan ruột gà thì mũi khoan côn thì nó sẽ cắt được là 23 ly. Thì côn số 2 mình sẽ gắn trực tiếp vào đây mình khoan mà không cần dùng cái này. Còn đối với cái loại này thì cái mũi này mình có thể gắn được tới là đường kính là 50. Còn cái bề sau này là cắt là phụ thuộc vào cái độ dài của cái mũi. Mình sẽ có cái loại chuẩn là 25 ly hoặc 50 ly. Thì nếu mà dùng mũi khoan ruột gà thì gắn trực tiếp vào đây. Rồi. Thì nó một số cái lưu ý như thế thôi, máy khoan từ như thế đơn giản.